Xin chào mọi người. Hôm nay cả nhà mình sẽ tham quan trung tâm NASA tại Houston. NASA có tên đầy đủ là Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Quốc gia, được thành lập vào năm 1958 với mục đích dân sự và nghiên cứu khoa học không gian. Ở Mỹ có 10 trung tâm của NASA, nhưng chỉ có 5 chỗ chúng ta có thể tham quan tự do, được gọi là Visitor Center, tại các tiểu bang Florida, Texas, Alabama, Virginia và Mississippi. Mất khoảng 30 phút để di chuyển từ downtown Houston đến trung tâm NASA Johnson Space Center. Đây là một cơ sở lớn của NASA, phục vụ các chương trình quan trọng, huấn luyện các phi hành gia và điều khiển những chiếc bay quan trọng lên không gian. Để tiết kiệm thời gian, chúng ta nên mua vé online trước tại trang web của Space Center Houston. Trẻ em dưới 4 tuổi sẽ được miễn phí, nhưng vẫn phải mua vé với giá $0 để có mã QR vào cổng. Sau khi vào cổng, chúng ta nên tranh thủ đăng ký tham quan Tram Tour do số lượng người đăng ký khá đông. Bây giờ là mùa hè nên mình ưu tiên tham quan các điểm ngoài trời vào buổi sáng, còn các điểm trong nhà vào buổi chiều cho đỡ nóng. Các bạn nên ghé phòng chiếu phim để xem các clip giới thiệu về NASA trước khi đi tham quan. Dịch vụ này hoàn toàn miễn phí. Sau khi xem phim khoảng nửa tiếng, nhà mình bắt đầu tham quan điểm đầu tiên là Rocket Park, nơi chứa các tên lửa hàng không phục vụ cho các dự án quan trọng của NASA. Mất khoảng 5 phút để di chuyển. Trên đường đi, các bạn có thể thấy những con voi sừng dài Texas. Đây là giống voi đặc trưng của tiểu bang này, được làm biểu tượng cho nhiều trường đại học ở đây. Trong hình là Mercury Redstone, tên lửa đã đưa người Mỹ đầu tiên vào vũ trụ năm 1961. Ngoài ra ở đây cũng trưng bày tên lửa Little Joe 2, được sử dụng để thử nghiệm tính năng an toàn cho phi thuyền. Khi gặp sự cố, một tên lửa nhỏ ở phần đầu sẽ tách ra kéo theo mô đun điều khiển chứa các phi hành gia bên trong. Các động cơ tên lửa liên tục được cải tiến. Đây là thế hệ F1, động cơ cho tên lửa Saturn V với sức mạnh 12,4 triệu mã lực, tương đương với 24.000 chiếc xe G63. Vào năm 1961, giữa đỉnh điểm của cuộc chiến tranh lạnh Mỹ và Liên Xô đã đi trước một bước trong việc đưa con người đầu tiên vào vũ trụ. 3 tuần sau, người Mỹ đầu tiên cũng bay vào không gian. Nhưng chừng đó là chưa đủ, Mỹ không muốn bị vượt mặt thêm một lần nữa. 20 ngày sau chuyến bay lịch sử, Tổng thống Kennedy tuyên bố trước Quốc hội về kế hoạch đưa con người đầu tiên lên mặt trăng và quay trở về trái đất an toàn trước năm 1970. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out
of landing a man on the moon and returning him safely to the Earth. Dự án Apollo ra đời nhằm thực hiện hóa mục tiêu tham vọng này. Sau 8 năm, tàu Apollo 11 đã làm được điều đó với tên lửa Saturn V vào năm 1969. Tên lửa sẽ đưa phi thuyền tiếp cận quỹ đạo mặt trăng, sau đó phi thuyền sẽ tách làm hai phần. Một phần tiếp tục bay quanh quỹ đạo, phần còn lại hạ cánh xuống mặt trăng. Sau 21 tiếng, mô đun này sẽ được phóng lên quỹ đạo của mặt trăng và kết nối với mô đun còn lại để bay về trái đất. Tên lửa Saturn V có 3 giai đoạn, sẽ đưa phi thuyền Apollo 11 lên các độ cao tương ứng 68 km, 166 km và vòng quanh quỹ đạo trái đất. Phi thuyền Apollo chứa 3 mô đun chứa tàu đổ bộ xuống mặt trăng, mô đun dịch vụ và mô đun điều khiển. Trong hình là phi hành đoàn của chuyến bay Apollo 11, trong đó Neil Armstrong là con người đầu tiên của nhân loại để đi bộ trên mặt trăng. One small step for man, one giant leap for mankind. Có thể nói, đây là một bước tiến vĩ đại của nhân loại trong thế kỷ 20, thể hiện sức mạnh thống trị của Mỹ trong lĩnh vực không gian. 55 năm sau, vẫn chưa có quốc gia nào làm được điều tương tự. Tuy nhiên, bên cạnh thành công thì dự án Apollo cũng gặp không ít thất bại. Điển hình là chuyến bay Apollo 1 đã nổ tung trong quá trình thử nghiệm trước khi cất cánh, cả 3 phi hành gia đã thiệt mạng. Chuyến bay Apollo 13 đã thất bại trên đường bay đến mặt trăng. May mắn, 3 phi hành gia đã an toàn trở về mặt đất sau nhiều nỗ lực phi thường để giải quyết sự cố. Rời Rocket Park, cả nhà mình sẽ tiếp tục di chuyển đến trung tâm huấn luyện phi hành gia. Khá ngạc nhiên là có cả động vật hoang dã tự do đi lại trong khuôn viên của trung tâm công nghệ hàng đầu như NASA. Sau khoảng 15 phút, mình đã tới nơi. Ở đây chúng ta sẽ có 15 phút để tham quan. Tại đây, các bạn sẽ được thấy mô hình với kích thước thật của trạm không gian quốc tế ISS. Tất cả các tín hiệu đều được đồng bộ với trạm ISS ngoài không gian để phối hợp vận hành và xử lý trong quá trình hoạt động. Các phi hành gia sẽ làm việc ở đây tối thiểu 2 năm trước khi chính thức lên trạm ISS. Được xây dựng bởi Mỹ và Nga từ năm 1998 với sự giúp sức của Nhật, Canada và các nước châu Âu. Năm 2000, trạm ISS chính thức đi vào hoạt động ở độ cao 400 km từ trái đất. Tính đến hiện tại, đã có hơn 270 phi hành gia làm việc trên ISS, trong đó gần 60% của Mỹ và 20% của Nga. Ở đây cũng có mô hình của Boeing và SpaceX nhằm thử nghiệm quá trình kết nối với trạm ISS. Trở về trung tâm chính, cả nhà mình sẽ tham quan mô hình máy bay vận chuyển và tàu con thoi.
Máy bay vận chuyển tàu con thoi được cải tạo lại từ máy bay Boeing 747 vào năm 1977 để thử nghiệm khả năng hạ cánh của tàu con thoi khi quay lại trái đất, giúp tàu con thoi trở thành phi thuyền không gian đầu tiên có thể tái sử dụng. Years of sheer hard work. Ở đây có nhiều mô hình trò chơi để giúp khách tham quan có thể hiểu thêm về quá trình chế tạo và cách thức hoạt động của máy bay vận chuyển tàu con thoi. Trẻ em chắc sẽ rất thích khu này. Nhiều thông tin thú vị từ các con số thống kê về tàu con thoi cũng được trưng bày ở đây. Tàu con thoi là phi thuyền không gian đầu tiên có thể được tái sử dụng, được phóng lần đầu tiên vào năm 1981 cho đến khi kết thúc sứ mệnh vào năm 2011. Tàu con thoi đã thực hiện tổng cộng 135 chuyến bay. The Space Shuttle. We all know it's a magnificent machine. After 135 missions, Có tổng cộng 6 tàu con thoi đã được chế tạo. Mô hình này chỉ là bản sao với tỷ lệ 1:1, phục vụ mục đích trưng bày. Bây giờ mình sẽ tham quan tên lửa Falcon 9 của SpaceX, một trong những công ty của người giàu nhất hành tinh, Elon Musk. Đây là tên lửa đầu tiên có khả năng tự hạ cánh trở lại mặt đất sau khi được phóng để tái sử dụng. Được phát triển từ con số 0 vào năm 2005, phóng lần đầu tiên vào không gian năm 2010 và đến năm 2015, tên lửa đã có thể hạ cánh thành công. Vehicles pitching downrange. Stage 1 entry startup. Tính đến nay, Falcon 9 đã thực hiện 325 chuyến bay mà không gặp bất kỳ sự cố nào, giúp nó trở thành tên lửa có độ tin cậy cao nhất trong lịch sử. Bây giờ cả nhà mình sẽ đi ăn trưa ở Food Lab. Các bạn có thể mua các hộp đồ ăn đóng gói sẵn và tự thanh toán. Hoặc có thể order tại các quầy thức ăn bên trong. Ngoài ra cũng có xe bán thức ăn lưu động và khu vực ăn uống ngoài trời khá rộng rãi. Sau khi ăn xong, cả nhà mình sẽ tiếp tục tham quan các khu vực bên trong tòa nhà. Tại khu vực trưng bày các báu vật trên mặt trăng, các bạn có thể thấy mô hình phi thuyền Gemini 4.
mô tả cảnh người Mỹ đầu tiên đi bộ ngoài không gian năm 1965, 3 tháng sau khi Liên Xô làm được điều đó. Tại khu vực này, phần lớn là các hiện vật trưng bày về dự án Apollo và mô phỏng lại các lần đổ bộ lên mặt trăng của NASA. Đặc biệt, các bạn có thể chạm vào mặt trăng bằng cách tận tay sờ vào mẫu đá được các phi hành gia mang về từ chuyến bay Apollo 17. Ngoài ra, có nhiều mẫu vật từ mặt trăng cũng được trưng bày ở đây. Tại khu vực này cũng có nhiều hình ảnh từ các chuyến bay Apollo 1 đến 17. Kể từ lần hạ cánh thành công trên chuyến bay Apollo 11 năm 1969, NASA đã có tổng cộng 6 lần hạ cánh và 12 phi hành gia đã đi bộ trên mặt trăng. Ngày 19 tháng 12 năm 1972, Apollo 17 quay lại trái đất trên chuyến bay cuối cùng đến mặt trăng, kết thúc dự án Apollo. Heavens declare all your people in this holy season. Amen. America, step water, the crew is gone. Range 0431, ground elapsed time even. Sau thành công vang dội của Apollo, Mỹ tiếp tục phát triển mạnh mẽ các dự án ngoài không gian. Năm 1973, NASA phóng trạm không gian đầu tiên của Mỹ mang tên Skylab vào quỹ đạo, chậm hơn Liên Xô 2 năm. Skylab được sử dụng để thử nghiệm khả năng sống lâu dài trong môi trường không động lực cho các phi hành gia. Dự án này kéo dài trong 24 tuần. Năm 1975, tàu Apollo của Mỹ ghép nối với khoang không gian Soyuz của Liên Xô. Cú bắt tay lịch sử của hai phi hành gia Mỹ và Liên Xô đã trở thành biểu tượng của việc nới lỏng căng thẳng giữa hai siêu cường trong thời kỳ chiến tranh lạnh, mở ra một bước ngoặt trong việc hợp tác quốc tế trong lĩnh vực nghiên cứu không gian, tạo tiền đề cho việc xây dựng trạm không gian quốc tế ISS. Trở lại sảnh chính, chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy mô hình của trạm không gian quốc tế ISS. Trạm ISS đã vận hành liên tục 24 năm. Hiện tại, có 15 quốc gia đã tham gia hợp tác xây dựng và vận hành. Trạm ISS di chuyển với tốc độ 8 km/giây, tương đương 28,8 ngàn km/h. Và trong 24 tiếng, trạm ISS sẽ quay được 16 vòng quanh trái đất. Do đó, các phi hành gia sẽ được thấy mặt trời mọc và lặn 16 lần trong một ngày. Trạm ISS dự kiến kết thúc sứ mệnh vào năm 2030 do vấn đề tuổi thọ của thiết bị, trước khi NASA triển khai một trạm không gian mới. Ở phía trong, chúng ta có thể thấy ảnh chân dung của hơn 300 phi hành gia của NASA. Cạnh đó, có một số bộ đồ phi hành gia cũng được trưng bày. Chi phí chế tạo các bộ đồ này rơi vào khoảng 15 đến 22 triệu đô vào năm 1974, tương đương với 83 đến 122 triệu đô vào ngày nay.
Các bạn nên dành khoảng 15 phút để xem show nói về sinh hoạt của các phi hành gia trên trạm không gian. Có rất nhiều thông tin thú vị xoay quanh việc ăn, ở và giải trí của các phi hành gia trên ISS. Let's see. I'll have some. Oh, I have some cream of mushroom soup. Now this looks so good, doesn't it? Not so much. It's a little dry, but that's just because we have taken all the water out of it. Một điều khá bất ngờ là thức ăn của các phi hành gia ở đây rất đa dạng, với hơn 200 loại thực phẩm đến từ nhiều quốc gia, trong đó có cả kẹo M&M. Tổng diện tích sinh hoạt của ISS chỉ bằng khoảng căn nhà 3 phòng ngủ với 2 nhà vệ sinh và 1 phòng tập gym. Tại mỗi thời điểm chỉ có tối đa 7 phi hành gia trên ISS. Các phi hành gia được khuyến cáo ở tối đa 6 tháng trên không gian. Tuy nhiên, có một phi hành gia người Mỹ đã ở đây tới 371 ngày. Do tác động của môi trường không động lực, các phi hành gia cần tập thể dục ít nhất 2 tiếng mỗi ngày để duy trì thể lực. Cũng tại sảnh chính, các bạn có thể thấy các thông tin về kế hoạch tương lai của NASA. NASA đang có kế hoạch đưa con người trở lại mặt trăng vào năm 2025. Trong đó có dự án đưa người phụ nữ và người da màu đầu tiên đi bộ trên mặt trăng. Hy vọng trong tương lai sẽ có thêm LGBT. NASA dự kiến sẽ xây dựng trạm không gian trên quỹ đạo và cơ sở lưu trú lâu dài tại mặt trăng nhằm phục vụ nghiên cứu sự hình thành của vũ trụ, đồng thời chuẩn bị cho việc đổ bộ lên sao Hỏa. Tại khu vực này, các bạn có thể thấy các thiết bị được chế tạo phục vụ cho dự án. Trong đó nổi bật nhất là mô hình tên lửa SLS, tên lửa mạnh nhất từng được chế tạo. Được bắt đầu nghiên cứu từ năm 2011, SLS đã được phóng thành công vào cuối năm 2022. Lần phóng tiếp theo dự kiến vào năm 2025. SLS for short. The engine uses two propellants, liquid hydrogen and liquid oxygen. The RS-25 works so well on the space shuttle, NASA is optimizing it for use on the SLS. Verify the engine is ready for launch. Locate the main parts of the RS-25 engine to verify it is ready for launch. Find the engine controller. NASA hiện đang dẫn đầu cuộc đua đưa con người lên sao Hỏa vào năm 2030. Tại khu vực này, các bạn cũng có thể chạm trực tiếp vào một mảnh đá sao Hỏa được lấy từ thiên thạch rơi ở Nam Cực vào năm 1980. Cảm giác sờ vào cũng khá lạ, giống như đá ở Việt Nam. Kể từ năm 1971, khi NASA phóng tàu thăm dò đầu tiên lên sao Hỏa, đã có 48 sứ mệnh lên sao Hỏa được thực hiện, trong đó chỉ có 13 lần hạ cánh thành công, với 6 tàu thăm dò, 5 của Mỹ và 1 của Trung Quốc.
Hiện tại chỉ còn 3 robot thăm dò còn hoạt động và gửi tín hiệu về trái đất. Trước khi ra về, nhà mình sẽ ghé tham quan cửa hàng bán quà lưu niệm. Đặc biệt tại đây, các bạn có thể mua được thức ăn giống với thức ăn của các phi hành gia hoặc không gian với giá chỉ 8 đô. Nhà mình có muốn ăn thử thì thấy vị khá giống với bánh xốp. Ngoài ra, ở đây cũng có rất nhiều quà lưu niệm khác với logo của NASA để mua về làm kỷ niệm. Vậy là nhà mình đã kết thúc chuyến tham quan NASA đầy thú vị với nhiều thông tin mới lạ trong hơn 5 tiếng ở đây. Các bé nhà mình rất thích, mặc dù vẫn không muốn làm phi hành gia vì sợ trời tối. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.